Rồi ok, hello anh em, chào mừng anh em quay trở lại kênh YouTube của Rock F2P nha. Rất bất ngờ khi mà nay vào game thấy luôn sự kiện cuộc tập kích đầu tiên. Đây là sự kiện sẽ cho các bạn thử chỉ huy huyền thoại mới Ragnar Pride Max Skill cấp 60 và 6 sao luôn nha. Nhưng mà chỉ có thời hạn trong 7 ngày thôi nha anh em. Trong video này mình với các bạn sẽ cùng nghịch một chút về những cái cặp tướng kết hợp với Ragnar Pride để đi tìm xem đâu là cái lựa chọn mà mình nghĩ là kết hợp tốt với vị chỉ huy này nha các bạn. Đầu tiên ấy, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về cái sự kiện này. Đó là tổng quan này, các bạn sẽ mượn sức mạnh của một chỉ huy huyền thoại mới. Bắt đầu sự kiện thì sẽ kéo dài trong vòng 7 ngày. Và trong thời gian sự kiện thì các bạn có thể dùng thử chỉ huy huyền thoại mới. Bạn có thể sử dụng chỉ huy thử nghiệm trong nhiều sự kiện khác nhau, nhưng không thể sử dụng họ trong các trận đấu trên bản đồ vương quốc hoặc vương quốc đã mất. Bạn cũng sẽ không thể sử dụng họ để đồn trú tường thành của bạn. Và khi kết thúc sự kiện thì chỉ huy thử nghiệm sẽ tự động bị loại khỏi danh sách của bạn. Có nghĩa là anh em không thể kéo nó ra open field để đánh man rợ được nhá. Lưu ý này, đó là chỉ huy thử nghiệm sẽ ở cấp 60 với kỹ năng chuyên biệt đã được mở khóa, tức là max skill đó. Các bạn đã sở hữu chỉ huy thử nghiệm này thì bạn sẽ không thể nâng cấp họ trong thời gian thử nghiệm. Bạn có thể trang bị cho chỉ huy thử nghiệm trang bị và vũ khí, và những cái món đồ mà bạn trang bị ấy nó sẽ tự động được gỡ ra khi kết thúc sự kiện, tức là quay trở lại kho đồ của anh em ấy, chứ không phải là gỡ hẳn đồ ra đâu nhá. Và sự kiện này chỉ có sẵn cho các vương quốc đang trong mùa 3 trở đi. Nếu các bạn di cư đến một vương quốc chưa bước vào mùa 3 thì chỉ huy thử nghiệm sẽ tự động bị loại khỏi danh sách của bạn. Ví dụ như hôm nay mình đã thử nghiệm vị tướng này rồi đi, mình bay về KVK2 thì con Ragnar Pride này nó cũng sẽ mất. Mình sẽ làm rõ một vấn đề mà rất là nhiều anh em mà mình thấy vẫn đang thắc mắc luôn, mà mình đã giải thích khá nhiều trong các video rồi. Đấy là con Ragnar Pride này về bản chất nó là một con tướng bình thường. Nó không phải là một con tướng mà các bạn chỉ được dùng ở trong cái map KVK mới là vua của Vương quốc Anh nha. Lần này mình nghĩ là Lilith nó có một cái kiểu tiếp cận tướng nó mới hơn ấy. Đó là cho chúng ta trải nghiệm thử vị tướng đó trước. Đấy, có thể là những vị tướng cam từ giờ trở về sau anh em đều được trải nghiệm cũng không biết chừng. Đó, nhưng con Ragnar này thì các bạn vẫn có thể triệu hồi nó bình thường và dồn chọc vào để mắc được nha. Đây, mình sẽ cho anh em xem. Tiện ở đây thì game đã cho các bạn mở 3 hàng tướng trong game nhá. Nếu mà anh em không để ý thì bên cạnh cái cột tướng của bạn ấy nó đã có thêm một cái dấu mũi tên này, và anh em ấn vào cái dấu mũi tên này, đó là ngay lập tức có 3 hàng tướng nha. Trông rất xịn sò và ngầu lòi luôn, đặc biệt là những bạn mà có nhiều tướng cam một chút. Rồi, thì ở đây là con Ragnar Pride ha. Khi các bạn ấn vào cái kỹ năng của con tướng này ấy, ấn vào dấu cộng này, nó sẽ hiện lên. Thứ nhất là các bạn có thể dùng tượng vàng để dồn vào vị tướng này. Thứ hai là các bạn sẽ lấy thông qua sự kiện. Hiện tại chúng ta vẫn chưa biết sự kiện này là sự kiện nào. Và với việc mà vị tướng này ấy có thể dồn chọc vàng vào thì mình nghĩ là sẽ không thể lấy qua cửa hàng chinh phạt giống con Ethel Flash được nha anh em. Đây, ví dụ với con AE này đi, anh em ấn vào kỹ năng nhá. Đó, là nó sẽ hiện lên lấy ở chinh phạt này. Và các bạn không thể dồn tượng vào AE được. Đấy, tức là các bạn chỉ có thể mắc trong chinh phạt thôi. Một con tướng nữa mà các bạn cũng chỉ có thể lấy ở sự kiện để mình xem là mình có không. Đó là con lữ bố, để mình xem thử nhá. Mình không có lữ bố rồi anh em. Nhưng mà khi mình ấn vào đây thì nó hiện ra gói quỷ thần quyền năng này. Nhưng mà hiện tại thì mình không biết Ragnar lấy bằng cách nào nhá. Ở đây có một vị tướng nữa, đó là con tướng tím Kira nha anh em. Mình tìm đây, Kira nha các bạn. Thì Kira các bạn cũng lấy thông qua sự kiện khủng hoảng Seoli. Và Kira anh em sẽ không thể dồn tượng tím vào được luôn. Đó, thì từ những cái dữ kiện này ấy, mình dự đoán là con Ragnar Pride này lúc đầu ấy thì có thể là sẽ lấy thông qua sự kiện đăng nhập. Còn về sau thì tôi ra cắt dự là sẽ lấy thông qua chìa thần hiệu hoặc là thông qua vòng quay may mắn giống như Lưu Triệt nha. Tại vì nó lấy như một vị tướng bình thường mà các bạn có thể dồn chọc vào bình thường nhá. Và đặc biệt là anh em có thể dùng con Ragnar này ở tất cả các map KVK luôn, giống như là SCPO, giống như Lưu Triệt đó. Chỉ khác cái là ở cái map vua của Vương quốc Anh thì nó sẽ có một cái phụ kiện phát miễn phí cho tất cả người chơi luôn. Là các bạn có thể gọi là dùng con này, gọi là giống kiểu bí vật đấy, bí vật tướng Bích Trúc vậy đó. Các bạn dùng cho kỵ bộ cung gì cũng được. Rồi ok, thì do cái này ấy nó không cho mình kéo con Ragnar Pride ra ngoài đồng nhá. Khi mà mình sử dụng vị tướng này thì nó sẽ báo lỗi anh em. Đó, chỉ huy hiện không có sẵn nên là mình sẽ test ở trong cái chiến dịch. Rồi, ấn vào chinh phạt này, ấn vào thử thách này. Ở đây thì mình sẽ thử đầu tiên sẽ thử cho con Ragnar đi. Con Ragnar đi với Haran anh em. Khỏi mặc trang bị ha, thử cho Ragnar đi với Haran đây. Đây là một cặp tướng mình nghĩ là tương tác cũng khá là thú vị. Tại vì hai con này từ nền văn minh Viking với nhau thì
lúc mà đi cùng với nhau ra chiến trường ấy, tâm sự nó dễ các bạn, nói chuyện tiếng Viking người ta dễ hiểu. Ủa mà tiếng Viking thì có phải là tiếng Anh không ta? Tại vì người Viking người ta đánh nhau ở nước Anh mà. Về ngoại hình thì mình thấy là hai con tướng này nhìn đi có vẻ khá là hầm hố. Rồi chém nào. Anh em sẽ thấy cách hoạt động của con Ragnar Prime này luôn. Haran này, Ragnar này. Đó. Các bạn thấy là sau khi mà Ragnar chém skill ấy thì nó sẽ hiện lên hai cái lần đam nha. Này, chém này cho là 5.000 đi, 681 681 thì đó là tới từ chiêu chuyên môn. Thì ở đây ấy, cái chiêu con Ragnar nó sẽ là chiêu AoE nên mình sẽ thoát ra và mình test với một cái map khác đi. Và các bạn có thể thấy được cái khả năng AoE của vị tướng này. Đây, tôi sẽ thử cái map này nhé anh em. Ok. Đây, Ragnar chạy khá là chậm ha. Các bạn sẽ cùng xem cái khả năng chuyên môn của Ragnar nó hoạt động như nào. Nếu mà Ragnar ấy, các bạn mà không max skill thì cái chiêu 1 nó chỉ gây sát thương thêm lên trên cái mục tiêu chính thôi. Còn khi max skill thì nó sẽ gây sát thương thêm lên cả 3 đội quân nha. Anh em cùng nhìn mình nhá. Chém này. Ủa? Sao mãi chưa chém này. Đó, anh em thấy không? Đó, tức là con Ragnar này nó max skill á, là nó chém là cả 3 đội quân đều nhận sát thương thêm. Đó, anh em thấy không? Hiện đang rất là nhiều ha. Thì tổng cái sát thương của chiêu 1 Ragnar ấy, sau khi bạn max skill nó sẽ có sát thương lên tới là 2.800. Nó chỉ với một skill mà gây sát thương 2.800 thì đây là cái skill AoE mạnh nhất cho các bạn. Chúng ta có những cái skill có sát thương mạnh hơn đấy. Ví dụ như là Quan Vũ chẳng hạn, thì Quan Vũ các bạn cũng chém 3 mục tiêu. Quan Vũ các bạn cũng sẽ chém 3 mục tiêu, nhưng mà cái chiêu 4 của Quan Vũ ấy thì nó sẽ chỉ có gây sát thương lên trên mục tiêu chính thôi. Còn Ragnar các bạn mắc là chém gây sát thương lên 3 mục tiêu luôn. Đó, đam rất cao anh em, đam rất cao nhá. Rồi, mình sẽ làm rõ thêm một cái vấn đề nữa về cái skill của Ragnar đi. Đó là con Ragnar này ấy, thì cái chiêu chuyên môn nó sẽ gây là sát thương bổ sung. Thì cái sát thương bổ sung này nó cũng sẽ được tăng dựa trên chỉ số sát thương kỹ năng luôn nha các bạn. Tức là ví dụ cái tăng sát thương kỹ năng của các bạn nó tăng là 15% đi, thì cái sát thương bổ sung này nó cũng sẽ tăng lên luôn ha. Vừa rồi thì mình vừa cho anh em xem con Ragnar này đi với Haran. Thật sự là mình thấy con Ragnar chém diện khá là rộng, đúng không? Diện rất là rộng, tương đối mạnh đấy. Bây giờ mình sẽ thử đi cho SC với Ragnar đi. Với cái bản chất là một con tướng gây sát thương AoE ấy, mình nghĩ là Ragnar các bạn đi với tướng nào cũng được, đi với tướng nào của bộ binh cũng được luôn, không có vấn đề nha anh em. Đây mình sẽ thử Ragnar với SC. Tuy nhiên nhá, nếu mà chơi SC Ragnar thì mình nghĩ là các bạn cho SC đi chính sẽ ngon hơn nhá. Tại sao? Tại vì còn SC đi chính thì các bạn sẽ có khả năng giảm 30% máu từ skill 1 đấy. Thì SC giảm máu xong Ragnar chém, nó sát thương nó sẽ cao hơn. Còn nếu mà anh em cho Ragnar chính SC phụ thì mình nghĩ không hợp lý lắm. Đây các bạn thấy này. Đó. Anh em thấy không? Con Tào Tháo mà đứng bên hông mà vẫn bị Ragnar chém nhá. Tầm chém mà nó rất rộng luôn. Đó. Con SC chém á, thì được có 2 cái mục tiêu trước thôi. Nhưng mà con Ragnar chém mà hên là 3 mục tiêu nhá. Mình nghĩ là cái phạm vi vòng tròn này làm 5 mục tiêu nó cũng đáng rồi. Nó kiểu Ethel Flash ấy, làm 5 mục tiêu cũng đáng rồi anh em. Sát thương rất cao ha. Bây giờ mình sẽ đổi thử cho con SCPO đi chính ha anh em. SCPO đi chính thì các bạn sẽ lấy được cái chỉ số giảm máu trước thì nó sẽ có lợi hơn. Tại con Ragnar này một cái đặc điểm của nó, nếu mà anh em không để ý về bộ skill nhá, đó là con Ragnar này cái chiêu của nó không có debuff nha anh em. Cái chiêu 1 của nó chỉ đơn giản là gây sát thương thôi, tức là thuần sát thương. Còn con SCPO này thì sẽ giảm máu của kẻ địch đi 30%, kéo dài trong 3 giây. Thì nó sẽ khiến cho sát thương của con Ragnar chém thốn hơn cho các bạn. Đây, giờ mình mới vào mình nghịch tiếp. Ở đây thì mình nghĩ là cặp tướng mà tốt nhất cho Ragnar ấy, thì khả năng cao sẽ là SC hoặc Quan Vũ hoặc Lưu Triệt. Thực ra 3 con đấy thì đi với con nào cũng mạnh cả anh em ạ. Ở đây mới được có 2 đạo quân này, tôi khều đạo thứ 3 đi. Chó đủ 3 đạo. Ok, SC chém này. Rồi Ragnar chém này. Đó. Mình không nhớ cái lượng sát thương con Ragnar gây ra ở turn đầu bao nhiêu, nhưng mà mình đảm bảo là sát thương nó sẽ cao hơn. Do là con SCPO nó đã giảm của kẻ địch đi 30% máu rồi. Chém rất ngon thôi.
Cái phạm vi cái chiêu này thú thật là mình thấy hơi tiếc một tí là nó 3 mục tiêu. Kể nó mà là 5 mục tiêu thì phải gọi là bộ binh chắc nó phải lên rồi nó gọi là đỉnh của đỉnh anh em ạ. Nó không phải là lên đỉnh nữa mà là double đỉnh, 2 đỉnh. Ok, chém rất đẹp ha. Thì đây là cặp tướng mình nghĩ là chắc là phù hợp nhất đấy. Phù hợp nhất với Ragna rồi. Mình sẽ thử thêm một cặp nữa đi. Thì tương tự như mình đã nói rồi, đấy là Ragna thì các bạn không có hiệu ứng đấy, nên mình sẽ cho Lưu Triệt đi chính nhá. Lưu Triệt đi chính, Ragna đi phụ đi. Sau đó chúng ta sẽ bàn luận một chút về sức mạnh của các cặp tướng. Rồi đây là cặp Lưu Triệt Ragna. Thì Lưu Triệt đấy, các bạn đi chính, các bạn sát thương 5 mục tiêu này. Các bạn làm chậm kẻ địch. Các bạn làm chậm kẻ địch ấy, thì các bạn lại càng có cơ hội đánh thường nhiều hơn. Các bạn đánh thường nhiều hơn ấy, thì Lưu Triệt sẽ kích chiêu chuyên môn nhiều hơn. Và kích chiêu chuyên môn nhiều thì có thể khiến cho kẻ địch giảm tốc độ hành quân và các bạn tăng tốc độ hành quân nha. Thì cái cặp Lưu Triệt kết hợp với Ragna Pride ấy sẽ là một cặp gọi là truy cùng diệt tận của bộ binh nha anh em. Wow. Nó chạy thì mình nghĩ là tốc độ chạy thì ở mức vừa phải, nó không quá nhanh đâu. Sẽ không nhanh bằng Lưu Triệt Alex. Nhưng một khi mà đã bị cặp này bắt dính rồi thì mình nghĩ là những cái đạo bộ và cung khác gần như không thể chạy được. Còn kỵ binh thì cũng hên xui. Kỵ binh mà tôi nghĩ mà dính một chiêu của Lưu Triệt là có khi cũng tịt luôn đấy. Đó, cặp này thì sẽ có cái lượng sát thương hỗn hợp nha, kết hợp giữa sát thương trừng phạt của Lưu Triệt này và sát thương kỹ năng của con Ragna. Nhiều anh em có thể lăn tăn một chút, đó là một con sát thương trừng phạt với một con kỹ năng ấy, thì sẽ không tận dụng tốt được ở những cái dòng tăng sát thương kỹ năng cũng như là tăng sát thương thường. Nhưng mà anh em đừng có quá lo lắng nha. Chính vì cái lượng sát thương hỗn hợp như này ấy, thì nó cũng giải quyết được một vấn đề, đó là ví dụ mà kẻ địch ấy có nhiều giảm sát thương kỹ năng đi thì nó lại không giảm sát thương của con Lưu Triệt, đúng không? Hoặc kẻ địch mà có giảm nhiều sát thương thường đi, hoặc là giảm sát thương trừng phạt đi, thì lại không có giảm sát thương của Ragna. Đó, nên là mình nghĩ là cái cặp này thì là một cặp gọi là khá là khó chịu của bộ binh nha. Và một vấn đề nữa đó là Lưu Triệt hiện tại là bộ binh mình đánh giá mạnh nhất game ấy, thì có lẽ là cặp này mình nghĩ là cũng là cặp mạnh nhất trong thời gian tới luôn quá. Tại vì cảm giác nó bắt sẽ khá là dính anh em. Thật sự là khi mà mình xem cái cặp Lưu Triệt Ragna này chém ấy, thấy nó cứ kiểu làm chậm đúng không? Giảm tốc độ hành quân liên tục. Còn Lưu Triệt Ragna được tăng tốc độ hành quân liên tục, nhìn có vẻ khá là thích. Và bây giờ thì mình sẽ đến với một cặp tướng nữa cũng có thể dùng cho Ragna được, đấy là con Quan Vũ. Thật ra thì tôi nghĩ là Quan Vũ đi với Ragna nhiều khi Quan Vũ được hơi khó chịu thôi. Tại vì con Ragna này nó được ra mắt đấy, là nhiều người dự đoán là nó sẽ được thay thế cho Quan Vũ. Đấy, nhưng mà mình nghĩ là Quan Vũ hiện tại xài vẫn được nhá. Đấy, Quan Vũ thì sát thương có, đúng không? Có hiệu ứng khó chịu, vẫn là một cái hiệu ứng khó chịu câm lặng nhiều mục tiêu. Sát thương Quan Vũ không hề thấp nha. Và đã có bảo tàng rồi, bảo tàng Quan Vũ ngon, xài được. Rồi chém nha anh em. Về sức mạnh của cặp Quan Vũ với lại Ragna này ấy, thì chúng ta sẽ có khả năng câm lặng tới từ Quan Vũ và khả năng gọi là hút tốc chạy tới từ Ragna. Nhưng mà nói đúng ra nếu mà so với Lưu Triệt Ragna hoặc là SC Ragna thì mình nghĩ là Quan Vũ Ragna sẽ là cái đạo gọi là cuối cùng thôi. Nếu mà anh em chọn thì phải ưu tiên hai đạo kia hơn. Tại vì rõ ràng là cái nói chung là bản chất của Quan Vũ hiện tại nó không có quá ngon ấy. Câm lặng thì vẫn ok, nhưng mà rõ ràng là so với khả năng làm chậm hồi nãy của Lưu Triệt thì mình vẫn thích cái khả năng của Lưu Triệt hơn. Ở đây anh em chú ý nhá, anh em chú ý này. Các bạn vừa thấy nhá, những cái đạo quân mà đang tấn công Ragna ấy là liên tục bị giảm tốc độ hành quân và giảm tấn công đội quân. Đó, nó đi xong nó bị giảm tấn công này, giảm tốc độ hành quân này. Tào Tháo bị giảm tấn công này, giảm tốc độ hành quân. Anh em thấy không? Tức là con Ragna này nó có khả năng debuff và thực ra cũng khá là lợi hại đấy. Mình nghĩ khá là lợi hại đấy anh em. Mình không nhớ tỷ lệ là bao nhiêu phần trăm, nhưng bây giờ mình mới để ý là khả năng hút tốc độ này, hút tấn công và hút là gọi là tăng cái tấn công ấy và tăng cái hành quân của Ragna rất nhiều nha, thật sự rất nhiều. Nhưng mà ở đây thì mình không biết là liệu ví dụ mà hút 3 đạo ấy thì có được tăng chỉ số của 3 đạo không. Mình thì nghĩ chắc không. Mình thì nghĩ là mỗi đạo kẻ địch ấy cũng sẽ bị giảm 30 công, 30 tốc chạy. Nhưng mà bản thân của con Ragna thì sẽ chỉ được tăng 30 công, 30 tốc chạy thôi, chứ không thể nào mà tăng dựa trên số đạo Swarm được. Cái chiêu này tỷ lệ kích hoạt của nó lên tới là 30%. Wow, 20 công em ạ, 20 công
với 30% tốc độ hành quân. Wow. Thật sự là mình vừa trải nghiệm lúc mà bị swarm bởi mấy con lính ấy, nó kích hoạt rất là nhiều nhá. Cũng mạnh đấy anh em, cái này cũng là một chiêu mình nghĩ là khá là thú vị đấy. Khi mà mình đọc bộ skill của vị tướng này thì mình không nghĩ là nó kích hoạt nhiều như vậy luôn, nhưng mà rất ngon nhá. Anh em thấy không, kích hoạt liên tục luôn. Chiêu này đặc điểm là không có cooldown nha các bạn. Tức là ví dụ một đội quân tấn công các bạn đi, có thể bị giảm tấn công, giảm hành quân, và ngay turn sau nó sẽ bị giảm tiếp, bởi vì nó có cooldown đâu. Hồi nãy các bạn vừa xem, nếu mà anh em xem đây ấy, anh em có thể tua lại cái đoạn vừa rồi nhá, cái đoạn mà mình vừa đánh cái con Quan Vũ với con Ragnar này á, thật sự là hút khá ghê ghê các bạn. Ở đây thì còn một số lựa chọn nữa, mình sẽ thử đi. Mình sẽ thử thêm một số lựa chọn nữa với Ragnar Pride để tranh thủ game cho tướng chùa mà thấy cũng hay. Có cái để lên chém gió tí. Ở đây thì mình sẽ thử con Ragnar với Alex. Nếu mà nói đúng ra thì Alex hiện tại là thêm con Ragnar này là Alex là cũng hơi cũ rồi anh em. Khả năng cao là nếu mà bỏ thì mình sẽ bỏ Alex. Ví dụ nick các bạn mà đang lăn tăn giữa bỏ Alex hay mấy con khác ấy, thì tôi nghĩ là bỏ Alex thôi. Còn phụ SC thứ đánh lan xài vẫn ngon hơn. Nói về cặp Ragnar với Alex ấy, mình nghĩ là cũng không phải là yếu nha các bạn. Đấy, mình nghĩ không phải là yếu đâu. Còn Alex thì nó chạy nhanh, tăng 30% tốc độ hành quân. Ragnar tăng 10%, như vậy tổng là cũng 40% tốc độ hành quân bộ binh. Ui, anh em nhìn nó giảm này. Tấn công dã man luôn, tấn công đội quân giảm liên tục luôn. Và anh em nhìn nó giảm liên tục luôn mà. Ghê ha. Thì nếu mà cặp Ragnar kết hợp với Alex này ấy, đi trên open field ấy, thì nếu mà cặp này bị swarm là kẻ địch sẽ bị giảm tốc độ hành quân này, giảm tấn công này, và đặc biệt là ăn thêm cái debuff của Alex còn tăng sát thương nhận vào nữa. Thì đây mình nghĩ là sẽ là một cặp gọi là sao ta? Gọi là hỗ trợ đúng không? Hỗ trợ support cho đồng đội. Khá là ngon. Nhờ cái vấn đề đó là thực ra cái này gọi là vấn đề cũng không đúng. Tại vì ở trong game ấy, hiện tại thì gần như con nào các bạn cũng swarm đúng không? Qua rồi cái thời người ta bảo là đừng có swarm Attila với lại Pakkan trên open field. Đấy, hiện tại thì gần như là meta con nào ở gần thì đã swarm hết. Nhưng mà có lẽ Ragnar sẽ là một cái lựa chọn anh em nên cân nhắc. Tại vì swarm Ragnar các bạn sẽ khá là thiệt. Nó kích được cái tốc độ hành quân với cái trừ tấn công thiệt điên. Skill đẹp nhở. Skill chém ra con quạ. Cái skill của Ragnar là có liên quan đến Odin đấy. Nếu mà các bạn mà hay đọc những cái bộ truyện hoặc là xem phim mà liên quan đến Odin là hay gắn liền với mấy con quạ đen các bạn. Hay gắn liền với kiểu mấy con quạ đen. Nên là các bạn thấy là skill của Ragnar là có mấy con quạ khá đẹp. Rồi ở đây thì nếu mà nói về bộ binh, mình còn con William Morley. Thực sự thì William Morley mình nghĩ là đi với Ragnar nó kiểu nó chả có liên quan gì đến nhau luôn đấy. Nên là chắc là tôi chả test đâu. Một con thiên hoàn toàn với sát thương trừng phạt, một con AoE sát thương kỹ năng. William nó khác với Lưu Triệt nha. Lưu Triệt nó còn có AoE chứ William nó chỉ đơn thuần là một con tướng kiểu bộ binh trừng phạt thôi. Mình nghĩ là cái cặp này chắc hơi lỏ. Khỏi chơi đi. Anh em nào nếu mà chưa lên William thì khuyến khích lên con Ragnar nhá. Bộ binh chỗ này thì thật sự là mình chỉ còn mấy con tướng bộ binh đời cũ thôi. Kiểu như là con CM hoặc Gogo. Thì Gogo cũng ăn thua anh em. Gogo đó con tướng kiểu dùng với mấy con trừng phạt ấy. Cụ thể là dùng được với mỗi Lưu Triệt thôi. Nên là cặp này cũng lỏ. Mình cũng khỏi test đi. Mình sẽ test với con thật sự là hết rồi anh em. Nếu mà trong dàn tướng này mình cũng không còn nhiều con test ngon đâu. Có chăng là có con Sargon, nhưng mà Sargon thì mình không mắc nha các bạn. Sargon ở đây thì cứ mỗi khi mà kẻ địch chúng gọi là sát thương kỹ năng ấy, thì Sargon nó sẽ gây debuff đại đế nha. Ở đây không có đeo ra ngoài đồng được nên là mình sẽ không đọc được chiến báo. Thì mình không chắc là liệu mình có thể nhìn cái hiệu ứng debuff đại đế ở đây không. Tại vì con Ragnar ấy nó sẽ chém ấy và nó sẽ chém ba mục tiêu ấy. Với lại nó gây sát thương ở chiêu chuyên môn 2 lần. Giờ mình cũng không có nhớ là cái hiệu ứng đại đế nó có hoạt động theo kiểu là như vậy không nữa cơ. Mình sẽ thử nha anh em. Hiệu ứng đại đế thì lại không có thấy được trên open field. Cái hiệu ứng đại đế này không thấy được trên open field anh em, nên là mình cũng không chắc lắm về cái tương tác của con
con Ragna với Sargon mắc nha anh em. Mình sẽ ra trên Open Field đi để mình test lại về Ragna với Sargon. Thật ra Sargon thì cũng ít anh em có đấy, nhưng mà mình cứ test thử để nếu các bạn có xài được Ragna với Sargon hay không. Thì đầu tiên mình đã xem về cái chiêu này nhá, nó sẽ gây này sát thương bổ sung mỗi giây trong 2 giây tiếp theo. Thì bây giờ mình sẽ tìm một con cũng có sát thương bổ sung nhá. Rồi ok anh em, thì ở đây mình đã có một con tướng cũng có khả năng gây sát thương bổ sung, đó là Artemisia, tới từ chiêu chuyên môn. Thì bây giờ cái cách mà mình test cái con Sargon sẽ là như nào? Đấy là mình sẽ thử xem cái chuyên môn của Artemisia nó có kích hoạt được cái điểm đại đế của Sargon không nhá. Đây, tại vì mình cũng không nhớ, mình test lại nha anh em. Đây, cái điểm đại đế này thì cứ mỗi khi gây sát thương trực tiếp có xác suất 50% kích hoạt hiệu ứng đại đế. Thì bây giờ mình sẽ mang Artemisia với con Sargon để ra Open Field ha. Đây, mình sẽ chọn thử là Artemisia cho anh em. Cung thủ này, ạt này. Rồi Sargon, tại có Ragna không mang ra đồng được nên mình không thử được. Rồi đây mình sẽ mang là Sargon nhá. Rồi, đây. Cái chiêu này nó không yêu cầu cần bộ binh nha, nên mình cứ cầm cung thôi, cầm ít cung thôi. Artemisia cũng mới có bảo tàng luôn. Thì nếu mà con Ragna ấy mà kích hoạt được con Sargon cái hiệu ứng đại đế ấy, thì mình nghĩ là các bạn có thể chơi Ragna Sargon được. Thật sự là mình nghĩ là chơi được. Tại vì nó sẽ debuff đại đế khá là nhanh. Đương nhiên là dành cho những bạn mà đã chơi 2 đạo bộ binh rồi thì chắc mới phải xài Sargon. Như các bạn đang chơi đạo 1 là Lưu Triệt đúng không? William Lưu Triệt đi. Đạo thứ 2 là Quan Vũ SC đi. Thì đạo thứ 3 là Ragna kết hợp với Sargon cũng được. Rồi. Rồi đấy, đấy anh em thấy không? Artemisia nó vừa kích chiêu tôi không biết là chiêu đấy của con Artemisia nó phải đọc chiến báo thôi anh em. Mình phải đọc chiến báo thôi. Ok anh em, như vậy là mình phải mất một lát mình đánh tới 3 con man rợ để mình tìm hiểu về việc là cái chiêu chuyên môn của Ragna Pride ấy có thật sự là tương tác được với Sargon đại đế không. Thì thông qua 3 cái chiến báo mà hiện tại mình đang thử nghiệm với Artemisia ấy, thì một phần là do con Sargon của mình chưa mắc nữa, nhưng mà với 3 cái chiến báo này thì mình hoàn toàn không thấy cái việc là cái skill chuyên môn nhá của Artemisia có thể kích hoạt được hiệu ứng đại đế. Nên là mình cũng không đảm bảo là cái chiêu chuyên môn của Ragna sẽ kích hoạt được hiệu ứng đại đế đâu anh em ạ. Mình đã test 3 cái chiến báo rồi và kích hoạt cái chiêu chuyên môn của Artemisia rất là nhiều ấy, nhưng mà nói chung là mình vẫn không thể phân biệt được là nó có kích hoạt hay không. Mình thì mình vẫn đang để ngỏ cái này, chắc là phải mất thời gian để test thêm cho anh em. Nếu mà anh em có tò mò thì mình sẽ tiếp tục thử, đến lúc nào mà ra kết quả thì thôi. Hiện tại thì mình thấy cũng chưa có gì đảm bảo sẽ kích hoạt cả. Nhưng mà có một cái điều mình nghĩ là cũng rất thú vị mà bây giờ mình mới biết, mà mình nghĩ là nhiều anh em không biết. Tại vì sao? Tại vì ở đây các bạn sẽ thấy một cái nó khá là hay, tình cờ mình thấy thôi. Nó, anh em sẽ thấy chỗ này với mình từ đã, để mình tua chỗ này. Đây các bạn để ý nhá, ở lượt thứ 13 này là chưa có hiệu ứng gì nhá. Ở lượt thứ 14, đó, ở lượt thứ 14 thì tự nhiên cái đội quân của mình ấy lại bị cái hiệu ứng là thiệt hại kỹ năng phải chịu cộng 3%. Nó rất là ảo ma nha anh em. Và đây chính là cái tầng đại đế đầu tiên nha các bạn. Đây, kỹ năng đội quân thường trực này. Đây là cái kỹ năng của con Sargon ha. Mỗi khi mà đội quân gây sát thương trực tiếp có xác suất 50% gây ra hiệu ứng cho đội quân, cho từng đội quân chúng sát thương kỹ năng. Hiệu ứng mục tiêu chịu thêm 3% sát thương kỹ năng, đúng không? Kéo dài 10 giây. Rõ ràng ở trong cái chiêu này ấy, nó không hề đề cập đến việc là các bạn sẽ bị tăng sát thương kỹ năng nhận vào. Nhưng mà thực tế nhé, các bạn nhìn này. Đây nhá, lượt thứ 13 không tăng này. Lượt thứ 14 thì nó kích hoạt cái hiệu ứng đại đế. Artemisia nhận hiệu ứng đại đế của Sargon đại đế, sát thương kỹ năng gánh chịu được tăng thêm 3%. Còn 9 lượt, anh em thấy không? Là tự nhiên là được tăng cái sát thương kỹ năng hứng chịu lên 3%. Và ở những cái lượt tiếp theo, các bạn có thể thấy ở những cái lượt tiếp theo thì cái phía địch là không hề có bị cái dòng thiệt hại kỹ năng phải chịu nha. Đó, tức là cái debuff cái tầng đầu tiên ấy, mình không hiểu tại sao cái tầng đầu tiên của con Sargon ấy nó lại tác dụng ngược lên chính cái đội quân của mình luôn, thay vì nó có tác dụng lên trên đối phương. Ok anh em, ở đây cuối cùng thì mình đã nghĩ ra một lý do hợp lý rồi. Đó là cái chiêu của con Artemisia ấy, nó tự gây sát thương lên bản thân nó luôn các bạn. Thành ra là khi mà mình
xài Artemisia ấy, mình ra chiêu 1 đúng không, tự gây sát thương lên bản thân, thì cái thiệt hại kỹ năng phải chịu này nó cũng tăng 3% lên mình luôn, ảo thật sự. Để mình xem những cái chiến báo tiếp theo nhá. Đây, chỗ này anh em thấy nhá, một cái chiến báo khác lượt thứ 25 này. Artemisia ném cái chiêu trận Salamit một phát, Artemisia bị hiệu ứng, bị mất 176 đơn vị, thì tỷ lệ kích hoạt nó có 50% thôi mà. Thành ra Artemisia bị kích hoạt đại đế, còn kẻ địch thì không bị kích hoạt ha. Sau đấy lượt thứ 26, 27, đó thì anh em thấy là đạo quân Artemisia lại bị thêm thiệt hại kỹ năng cộng 3%. Ok, nói chung là một cái mình nghĩ là cũng khá là thú vị. Nói chung chúng ta biết thêm, mình nghĩ là cũng khá là kỳ cục. Hy vọng là sẽ không có ai xài Artemisia với lại kiểu Sargon bí vật cung đúng không, ở trong map KVK chinh phạt, nếu không thì hơi toa. Ok anh em, và video của mình đến đây cũng là kết thúc rồi. Mình cảm thấy khá là tiếc khi mình vẫn chưa thể thử nghiệm được là cái chiêu chuyên môn của Ragnar Pride có thật sự là tương tác được với cái debuff của Sargon không. Nếu mà tương tác được ấy thì mình nghĩ là sẽ khá là tốt, tại vì sẽ có thêm một cái điểm cộng cho cặp này, đó là có thể có một cái debuff AoE và cộng dồn cũng khá là nhanh, gần như là một con Herman phiên bản bộ binh luôn. Nhưng mà thông qua 3 cái chiến báo thử nghiệm của mình với Artemisia ấy, thì mình vẫn chưa có thể kết luận được là có tác dụng hay không. Để nếu có thêm thời gian thì mình sẽ thử nghiệm thêm cho anh em xem nha. Và các bạn ấn tượng với cặp tướng bộ binh nào của Ragnar Pride thì anh em hãy bình luận phía bên dưới. Theo các bạn thì liệu Ragnar Pride có mạnh hay không? Liệu có thể soán ngôi được Lưu Triệt không anh em? Hẹn gặp lại anh em ở những video sau nhé. Bye bye.